xưa đã hân hoan bước về lễ đài trước cái ánh mắt tôn kính và tấm lòng tri ân sâu sắc của bao thế hệ học trò. Các thầy cô giáo đã có nhiều năm gắn bó với trường từ những ngày đầu mới thành lập với biết bao khó khăn gian khổ. Có nhiều thầy cô từ miền xuôi tình nguyện mang kiến thức nhiệt huyết từ trái tim cùng xây dựng nhà trường, góp phần to lớn vào sự nghiệp giáo dục miền núi Cao Bằng. Mừng trường 60 năm tuổi, các thầy cô không quản ngại tuổi cao, đường xa vất vả đã về đây hội ngộ sau nhiều năm xa cách, cùng nhau lần dở lại những trang sử truyền thống vẻ vang của mái trường thân yêu. Mái trường đã chứng kiến bao kỷ niệm buồn vui, lưu giữ thời thanh xuân tươi trẻ biết bao đời người. Ngày trở về trong ngày hội 60 năm thành lập trường, thầy cô vô cùng xúc động và tự hào khi tận mắt chứng kiến sự trưởng thành của nhà trường và càng vui mừng khôn xiết khi được gặp lại những học trò năm xưa rồi đã trưởng thành. Một lần nữa chúng ta trân trọng chào đón và biết ơn sự hiện diện quý giá của các cựu giáo viên nhà trường. Đang tiến về lễ đài là các thế hệ học trò đầu tiên từ khóa 1 đến khóa 10. Khoảng thời gian từ 1956 đến 1965 là giai đoạn khó khăn gian khổ nhất khi nhà trường phải tiến hành các hoạt động giáo dục trong hoàn cảnh đất nước còn chiến tranh, chia cắt hai miền. Theo tiếng gọi của Tổ quốc và miền Nam thân yêu, nhiều thế hệ học sinh của trường đã xếp phúc nghiên tình nguyện lên đường tới các chiến trường, chiến đấu anh dũng, và có những người đã mãi mãi nằm lại nơi chiến trường, đem máu xương xả thân cho Tổ quốc. Những người còn ở lại làm thay phần của những người ra đi, tiếp tục học tập và bảo vệ quê hương. Tuy học tập trong những điều kiện khó khăn gian khổ nhất, nhưng các anh chị đã đạt được những thành tích rực rỡ để các thế hệ sau khâm phục và noi theo. Nhiều anh chị là giáo sư, tiến sĩ, nhiều anh chị đã được giữ các chức vụ quan trọng ở tỉnh và trung ương. Trong số ấy, chúng ta vinh dự vinh danh những người con ưu tú của mái trường, của quê hương Cao Bằng. Đó là tiến sĩ nông học Nông Hồng Thái, nguyên là ủy viên Trung ương Đảng, đại biểu Quốc hội, bí thư tỉnh ủy, chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh. Đó là phó giáo sư, tiến sĩ Nguyễn Khánh Quốc, hiệu trưởng trường Đại học Nông nghiệp 3, người được nhà nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lao động năm 2001. Đang tiến vào lễ đài là đoàn cựu học sinh từ khóa 11 đến khóa 20. Đây là giai đoạn lịch sử khó khăn đầy biến động của nhà trường, bởi cuộc chiến tranh chống Mỹ bước vào giai đoạn ác liệt nhất. Hầu hết các học sinh nam của các khóa đã tình nguyện gác lại ước mơ nơi giảng đường để lên đường cầm súng bảo vệ Tổ quốc. Trong cuộc ra đi ấy, có những người đã vĩnh viễn không trở về, có những người đã để lại một phần cơ thể nơi chiến trường. Các anh đã đem dòng máu đỏ thắm của mình để hồi sinh Tổ quốc. Những học trò còn ở lại mà trên vai sứ mệnh của giáo dục cũng phải đối mặt với muôn vàn khó khăn. Trường học phải sơ tán, các thầy cô và học sinh phải tự thay đóng bàn ghế, làm nhà tranh vách đất để dựng lớp học. Nhưng vượt qua các khó khăn đó, nhiều anh chị tiếp tục theo học tại các trường trung cấp, cao đẳng, đại học và đã trở thành những người con ưu tú của quê hương đất nước. Hiện nay có rất nhiều anh chị thành đạt đang công tác tại hầu hết các ngành như quân đội, giáo dục, y tế, tài chính và ngân hàng. Có rất nhiều người đang là những vị lãnh đạo có tài, có đức, tận tâm, tận trí phục vụ nhân dân, xây dựng quê hương Cao Bằng. Trong những người con ưu tú của khóa 11 đến 20, trường chúng ta tự hào có nhà giáo ưu tú Chị Thị Nga, hiệu trưởng đương nhiệm của trường Trung học phổ thông thành phố Cao Bằng. Và chúng ta cùng nhiệt liệt chào đón, chúc cho các anh chị khóa 11 đến 20 sẽ tiếp tục gặt hái những thành công trong cuộc sống của mình. Chào đón đoàn cựu học sinh từ khóa 21 đến 30 của trường. Khi đất nước chấm dứt chiến tranh, các anh chị đã náo nức đến học tập tại trường. Nhưng đây cũng là lúc thầy trò phải đối mặt với những khó khăn thử thách mới khi phải gồng mình đối phó với cuộc chiến tranh biên giới. Trường học lại phải sơ tán, việc dạy học bị gián đoạn, những khó khăn về cơ sở vật chất tiếp tục nảy sinh.